Tập 8. Trưởng thôn. Có lẽ họ không phải họ hàng của ông, nhưng mà giữa họ không có bạn bè thân thiết của ông sao? Không phải họ cũng là đồng bào chung dòng máu với ông sao? Tổ tiên Trần Tước gia của ông năm đó trục xuất Mãn Châu củng cố Trung Hoa. Đây mới là danh tiếng tốt truyền qua muôn thế hệ. Không biết 100 năm sau, đời sau của Bồ Vương Trang đánh giá về ông và Bồ Dương Trang hiện tại ra sao? Họ có thể sống vui vẻ một cuộc sống an bình khi Bồ Dương Trang hôm nay đã phớt lờ xương máu đồng bào đổ ra, phớt lờ quốc gia đang lầm than không? Trưởng thôn. Chị Nguyệt Nguyệt, chị tốn hơi sức với ông ta làm gì? Chỉ cần nói một câu, Bồ Dương Trang là đất của người Trung Quốc. Chúng ta vào đóng quân là để đánh giặc. Ông đồng ý thì chúng tôi vào. Ông không để ý muốn gió chiều nào theo chiều ấy, thì ông chính là Hán Giang. Chúng ta giải quyết luôn nợ mới nợ cũ. Giết thêm một tên Hán Giang nữa tôi cũng không sợ phiền. Trung Hiếu, cậu im miệng cho tôi. Trưởng quan Triệu, cô để trưởng quan Trung mắng tôi đi lão già này. Đúng là hồ đồ. Có nhục nhã mới có thể thức tỉnh sớm. Trưởng quan Triệu Tám lộ quân đúng là ngọa hổ tàng long. Chúng tôi tận mắt nhìn Đại Nhãn lớn lên. Từ nhỏ đã ngang ngược, chưa từng thấy nó cúi đầu với bất cứ ai như vậy. Nhưng một nhóc thư sinh nhỏ tuổi, trong giây lát đã khiến nó nghe lời. Nhân tài. Đúng thật là nhân tài. Trưởng quan Triệu, trưởng quan Trung có chức vị gì? Cậu ấy bây giờ chưa có chức vụ chính thức, nhưng các chiến sĩ đều gọi cậu ấy là cầm đầu. Cầm đầu. Cầm đầu. Cầm đầu. Hai chữ tuyệt vời. Hay. Lúc vào thôn không gây sự chú ý với người khác chứ. Trưởng quan anh yên tâm, họ đều giả làm khách qua đường, chia nhau vào nên không ai chú ý. Hai Vân có bây giờ cậu phụ trách trạm gác. Ra vào Bồ Vương Trang không được anh tứ phúc chuyện. Bất cứ ai cũng chỉ được vào không được ra, để các chiến sĩ thay đồ dân đoàn. Có người hỏi cứ nói là người mới vào đoàn, tuyệt đối không được làm lộ thông tin. Chúng ta vào Bồ Vương Trang rõ. Trưởng quan tôi dẫn anh đi thay đồ, mời đi bên này. Đoàn ngựa đến tìm người Câm có mấy người? Tổng cộng 8 người, họ tới từ Bình Giao. Mỗi tháng đều tới thôn 2 chuyến. Lần này vì trời mưa nên trì hoãn, mỗi lần tới thì ở đâu? Tiệm xe ở đường Đông. Anh Tứ Phúc anh dẫn người của dân đoàn qua đó cố bắt sống chúng. Bọn họ cũng là. Còn nữa, để người theo dõi nhà của người Câm, không cho ai tiếp cận. Đợi bắt được người của đoàn ngựa rồi sáu soát nhà hắn. Mấy cái yên ngựa của đoàn ngựa có lẽ đang ở quầy hàng của người Câm, lấy nó về được. Trưởng quan cứ để tôi lo. Các anh em tịch biên nhà đi. Khoan đã, tất cả đứng lại. Trưởng quan còn có gì dặn dò không nhớ kỹ? Bây giờ cậu là người dẫn đường, tất cả hành động phải nghe đại đội trưởng Triệu chỉ huy. Sau này chúng tôi đều sẽ nghe Tám lộ quân chỉ huy. Phải không các anh em, phải nhãn gia. Trưởng quan Triệu mời. Đoàn tổng Trần, kêu các anh em sáu soát cẩn thận, sáu soát cho tôi.
Mở to mắt ra sáu soát cho tôi. Vào phòng. Tìm được gì không? Báo cáo không có gì. Ngay cả con dao chặt heo cũng không. Không thể nào. Ngay cả tên câm còn giấu dao dưới đế giày. Không thể không có dự phòng tiếp tục tìm rõ. Người anh em khiêng lên. Shiki 11 của giặc không có chốt lớn. Đường hầm. Lấy đèn. Đưa đèn cho tôi đây, phía sau đi theo. Đi cậu qua bên kia xem thử rõ. Đừng nhúc nhích. Đội trưởng Triệu đây là cái gì, ngôi nổ đã liên kết rồi. Đi theo dây này. Đều là thuốc nổ, tôi lên xem thử. Phía trên là đâu? Cửa đông của thành, cửa đông của thành. Đại đội trưởng nhiều thuốc nổ như vậy. Chúng ta đều luôn đứng trên đống thuốc nổ, mà còn tự khoe khoang nơi này bất khả xâm phạm. Đội trưởng. Phát hiện bên kia có một kho vũ khí đi. Nhiều thuốc nổ như vậy, tôi chưa bao giờ thấy người câm ra khỏi thôn. Sao hắn lại đem được nhiều thuốc nổ vào vậy phải đó? Trung Hiếu. Đây là y ngựa của người câm đó, tôi đem về rồi đây.
Đây là... Cái gì vậy, cái gì vậy? Vậy là đúng rồi, ngươi Câm đó thiếu cái chốt này. Bọn họ cứ cất giấu từng chút như vậy, dần dần tích tụ được nhiều. Nhóc thư sinh thật lợi hại phải đó, đúng là lợi hại. Rất lợi hại. Ngươi Câm vào thôn khi nào? Trận chiến đầu năm 1937. Ngươi găm vào thôn lánh nạn. Được 3 năm rồi. 3 năm này tích tiểu thành đại. Còn đào được đường hầm, có thể biến nơi này thành đống đổ nát ngay lập tức. Biết đây là gì không? Cái gì vậy? Không biết bom hẹn giờ. Bom hẹn giờ. Bom hẹn giờ. Trưởng quan, sao anh nhìn ra được đám người đó giả dạng? Bình thường các anh cột y ngựa như vậy à? Bình thường chúng tôi cột vòng, nhưng hắn lại làm ngược. Phải đó, đây là cách cột của người Nhật tên là nút chữ 8. Mỗi lần tôi thấy xe ngựa của họ, đều cảm thấy có gì đó không đúng. Đúng không sai, chính là nút thắt này không giống chúng ta. Cậu thì hiểu cái gì nói thừa. Trưởng quan, anh đúng là tiểu gia các tái thế. Nhìn một cái là có thể nhìn ra họ có vấn đề. Phải đó, rất lợi hại. Anh Tứ Phúc sắp xếp số đạn dược này. Đây cũng coi như món quà đầu tiên khi chúng ta vào Bồ Dương Trang. Người của đoàn ngựa đâu? Nhốt ở kho củi trước sân. Làm theo lời dặn của anh, nhốt riêng lẻ từng người. Anh Tứ Phúc, số đạn dược này giao cho anh xử lý, tôi đi xem thử. Nói không chừng gần đây giặc có hành động được. Trưởng quan, vậy bọn giặc thật sự muốn động vào thôn chúng ta sao? Các anh em, chuyển tất cả số đạn dược này vào tay phòng cho tôi. Cẩn thận nhẹ tay thôi. Nghe thấy không làm việc. Tám Lộ thật là lợi hại. Cẩn thận. Sao anh ta có thể nhìn ra được cái yên ngựa này? Người Câm còn có một đường hầm đi thẳng tới từ đường. Nếu không phải trưởng quan Tám Lộ cẩn thận, có lẽ ngày nào đó thôn Thạch Đầu chúng ta sẽ thật sự biến thành đống đá. Tôi nói cậu này chỉ toàn lo xa nói cậu biết. Sau này chúng ta có Tám Lộ che chở, phải nghe lời trưởng quan của Tám Lộ quân. Biết chưa, đã biết, mau làm việc. Mau lên mau. Đoàn luyện Trần, vất vả rồi Trung đội trưởng Chương. Anh đừng đem tôi ra làm trò đùa. Nếu anh nhìn chúng tôi, cứ gọi tôi là lão hai là được. Sau này chúng ta chính là anh em một nhà. Trung đội trưởng, nhóc thư sinh có nói, khi nào chúng ta mặc quân trang lại không? Mặc bộ đồ này thật kỳ cục. Bây giờ chúng ta vẫn chưa biết mục đích giặc ở lại trong thôn. Trước khi làm rõ rốt cuộc giặc muốn làm gì, chúng ta vẫn phải tạm thời phong tỏa tin tức, giao thành đóng quân. Hơn nữa mặc đồ gì chẳng giống nhau. Chỉ cần có thể đánh giặc là được, có phải không lão hai? Không sai, bọn giặc mà dám tới, tuyệt đối sẽ không tha cho chúng. Cũng phải không biết nhóc tư sinh này có thẩm tra được chuyện gì không? Tôi trông giặc tới sớm chút, chúng ta có khởi đầu thuận lợi. Đúng, tôi nói này, sao cậu cứ gọi nhóc thư sinh? Nhóc thư sinh vậy, có vấn đề gì sao? Trung đội trưởng Dương, trưởng quan Trung chức vụ gì vậy? Đừng khách khí như vậy, đều là người nhà, gọi tôi là hai dân được rồi. Còn về tiểu thư sinh, cậu ấy không có chức vụ gì hết, giống chúng ta chiến sĩ. Trung đội trưởng Dương, anh đừng trêu chọc tôi nữa. Anh thật là sao vậy? Không tin à? Nếu anh ấy làm chiến sĩ bình thường, có thể có bản lĩnh vậy à? Hơn nữa tôi thấy được anh hai dân, còn có đại đội trưởng Triệu, đều nghe anh ta. Người ta là thái tử điện hạ của đoàn độc lập. Lời nói có thể không có trọng lượng à? Cái gì? Tám Lộ quân chúng ta có hoàng thượng hả? Vậy còn đội trưởng Triệu, thái tử còn phải kính trọng cô ấy. Vậy cô ấy là hoàng hậu nương nương của chúng ta. Tám Lộ quân chúng ta đúng là quan binh đồng lòng. Nương nương thái tử đều ăn đạm bạc giống chúng ta, cùng đeo súng chiến đấu. Chúng ta về Tám Lộ là đúng rồi, được rồi. Cậu đừng lừa cậu ấy nữa, đùa với cậu thôi. Lão hai, sau này cậu sẽ biết gì sao? Đi, chúng ta xuống kia xem thử đi.
Sao rồi? Mấy tên đó mới đánh mấy cái đã nhận tội rồi. Tôi đánh còn chưa đã. Đây là khẩu cung. Đi đi. Giặc đáng chết, đưa đi đâu vậy? Sầu núi có sói, mấy tên này không còn tác dụng, ném ra sầu núi cho sói ăn. Còn không yên lặng, cái thứ làm Hán Giang. Cái thứ làm Hán Giang, cái thứ làm Hán Giang, đưa đi. Trưởng quan còn dặn dò gì không? Không còn. Tôi đi đây, đi đi. Trưởng quan Triệu, khi nào đồng chí Trung mới trở về? Chị dâu. Đồng chí Trung Trung Hiếu sao rồi? Lần này giặc ở trong thôn lâu như vậy là có âm mưu gì? Yên tâm đi, người ta vẫn chưa quấy rầy tới sự yên bình của ông. Trung Hiếu. Không sao, không sao. Đồng chí Trung, vất vả rồi, nghỉ ngơi trước, nào uống chút trà. Đây là khẩu cung của chúng. Giặc định kỳ đến đây thu 10 tình báo. Mỗi lần quay lại đều sẽ đem ít đạn dược và linh kiện vũ khí tới Tiểu Thanh Đại. Chúng thậm chí còn đào đường hầm. Một khi phát hiện Bộ Dương Trang có hành động lạ, sẽ trong ứng ngoại hợp nổ cửa thành, tiếp ứng giặc ở ngoài thành tiến công. Nhưng lần này ở lại không phải để tiến công Bộ Dương Trang. Theo lời chúng nói, gần đây có một đoàn xe rất quan trọng đi qua. Lần này ở lại là để canh gác, đề phòng đoàn xe nào quan trọng như vậy. Cực kỳ bảo mật, bọn chúng cũng không biết. Nhưng bọn giặc ở huyện thành gần đây đã chuẩn bị đón tiếp rồi. Có lẽ là nhân vật lớn. Vậy khi nào bọn họ tới? Không rõ thời gian cụ thể. Tôi đã bố trí trinh thám ở quốc lộ rồi. Đến lúc đi qua chúng ta đánh xuống sẽ biết được. Trưởng thôn. Khi đoàn xe của giặc tới, sẽ thấy rõ được con giấy trên đầu trọc đó. Bây giờ ông hối hận vẫn còn kịp. Nếu bọn giặc biết ông có quan hệ với chúng tôi, vậy tôi nghĩ bọn chúng sẽ không để yên đâu. Trung Hiếu, cậu quá đáng rồi. Đồng chí Trung, ngày trước tôi chỉ biết đến nhà mình, không lo cho đất nước. Thật sự tội lỗi. Hôm nay tôi đã tỉnh ngộ. Mong cậu lượng thứ bỏ qua. Trưởng tôn, cậu ấy nói chuyện không biết nặng nhẹ. Tôi xin lỗi ông thay cậu ấy. Yêu nước không phân trước sau. Nghĩa cử hôm nay của ông và Bồ Dương Trang chính là tấm gương của thế hệ sau. Yêu nước tất nhiên phải phân trước sau. Quốc gia lâm vào nguy nan đại nghĩa dân tộc trước mắt. Nhận ra mụ màng chính là phạm tội. Trưởng quan Triệu, đồng chí Trung xin hai người yên tâm, từ nay về sau Bồ Vương Trang sẽ dưới sự chỉ đạo của 8 lộ quân. Cậu bớt nói lại đi. Tôi hỏi cậu, mấy gián điệp của giặc ở đâu? Đại Nhãn nói sau núi có sói, ném ra đó rồi cái gì? Sao vậy? Sao vậy? Trung Hiếu, chúng ta xếp lính gác 30 dặm ở hai đầu đường sắt. Như vậy khi xe của địch đi qua, chúng ta có thể phát hiện kịp thời để chuẩn bị. Không chỉ đường sắt, lối ra vào thung lũng của Bồ Dương Trang
cũng cần đặt thuốc nổ, đề phòng giặc đi từ đường quốc lộ, đừng để chúng chạy mất được. Tin tức của lính canh rất quan trọng, nhất định phải giao cho người đáng tin cậu yên tâm. Có mấy người hiểu về đường sắt của dân đoàn đi theo, sẽ không có sơ suất gì đâu. Anh cử người trong dân đoàn đi rồi à? Họ có đáng tin không? Tôi thấy Đại Nhãn rất được. Bây giờ đang muốn lập công chuộc tội. Không có vấn đề gì hết. Huấn luyện quân đoàn sao rồi? Bản lĩnh các anh em này nhân dân tệ không? Chỉ là hơi thiếu tập trung. Không phải chúng ta nói rồi sao, từ từ thôi. Không thể từ từ. Vác súng lên, ngẩng đầu ưỡn ngực, mắt nhìn thẳng. Đằng sau quay. Đằng sau quay. Vợ anh ta đi. Đại Nhãn. Báo cáo đại đội trưởng Triệu. Báo cáo trưởng quan Trung Hiếu. Đoàn dân binh kháng Nhật bộ Dương Trang đang tiến hành huấn luyện đội 5. Đoàn tổng trần khách khí rồi. Cậu không phải quân nhân chào làm gì. Hơn nữa, 8 lộ quân chúng tôi không có người lính nào mặc tơ lụa đeo nhẫn vàng như cậu. Trung Hiếu dẫn đoàn chúng ta toàn là những người giỏi, còn tốt hơn cả chúng ta. Tất nhiên thời chúng tôi chỉ có 7-8 khẩu súng máy, được sản xuất ở Tiệp Khắc, còn có mấy khẩu súng Maxim. Vũ khí không ít, đánh với giặc lần nào chưa? Báo cáo trưởng quan Trung Hiếu. Trước đây đầu tôi toàn là Hồ Giáng. Không phải anh tới rồi sao? Chúng tôi được khai sáng rồi. Cho nên, sau này chúng tôi đảm bảo sẽ huấn luyện thật tốt, không làm mất 8 lộ quân. Đúng, Đại Nhãn là một đê chí tốt các anh em. Tôi tin sau khi lên chiến trường ai cũng là anh hùng. Có phải không phải? Người ta ở đây để tập luyện, cậu ở đây chọc phá làm gì? Tôi Đại Nhãn nhớ kỹ. Sau này khi huấn luyện không được tự ý rời khỏi đội, nằm biết chưa rõ. Tôi qua đây chào hỏi. Hai Vân có thu hết súng của họ lại. Không muốn luyện thì đừng luyện. Cũng không cho họ lên chiến trường. Chỉ cần đi tuần tra là được rồi. Thu súng dựa vào đâu mà thu súng của chúng tôi? Đã là người nhà rồi mà còn lấy súng của chúng tôi, rõ ràng là không tin tưởng chúng tôi. Không được ồn ào, im miệng hết, quay về. Trưởng quan Trung Hiếu đừng chấp nhặt với họ. Anh bớt giận. Sau này chúng tôi nhất định sẽ huấn luyện nghiêm túc. Nhưng mà súng, muốn luyện thì nghiêm túc tập luyện cho tôi. Đừng có ở đây cà trộn. Quân nhân lại có thể lên chiến trường giết chặt, không phải khoa chân múa tay siết khỉ ở đây. Trung Hiếu. Khoác lác cái gì, anh ta cũng chỉ là chiến sĩ nhãn gia. Anh không nên quen với tật xấu của anh ta coi thường chúng ta cần gì phải hầu hạ anh ta, là cái thá gì? Đúng vậy, là cái thá gì, làm phản hả? Còn dám mắng nhóc thư sinh. Phản rồi tôi đập chết cậu nhãn gia, tôi đá chết cậu tôi Đại Nhãn. Tại sao lại ra tay với anh em? Các anh em đồng chí Trung Hiếu không có ý đó. Ý của cậu ấy là cậu ấy chỉ muốn mọi người nghiêm túc huấn luyện. Dùng vũ khí thật lỡ không may cướp cò sẽ làm anh em mình bị thương. Cậu ấy có ý tốt, hiểu chưa? Hiểu rồi. Nhóc thư sinh có lúc không biết diễn đạt ý tốt, đôi khi còn đập bàn trợn mắt với đoàn trưởng. Mọi người đừng để ý đại đội trưởng Triệu. Trước đây chúng tôi ngang ngược, nhưng bây giờ sẽ không như vậy nữa. Chúng tôi sẽ nghiêm túc huấn luyện, đảm bảo không khiến bác lộ quân mất mặt. Nhưng mà anh về khuyên trưởng quan Trung Hiếu, có thể đừng thu súng được không? Đại Nhãn cậu cũng thật là không thu súng. Cậu ấy chỉ dọa cậu thôi. Mục đích là để các cậu nghiêm túc huấn luyện thôi, hiểu chưa các anh em? Trung Hiếu nói thu súng chỉ là hù dọa mọi người thôi, nhắc nhở mọi người phải huấn luyện nghiêm túc. Hiểu chưa công phu của mấy hôm nay? Để anh em có cơ hội thể hiện tài năng của mình. Biết chưa, hy vọng mọi người sau này đều là anh hùng. Biểu hiện thật tốt được không? Đã hiểu rồi, được rồi, huấn luyện đi Hai Vân. Huấn luyện họ cho tốt, tiếp tục huấn luyện. Đứng vào chỗ, ngẩng đầu ưỡn ngực, mắt nhìn thẳng. Được chuẩn bị. Đại Nhãn.
Làm gì vậy sao cậu ném đồ quý giá như vậy xuống mương? Từ hôm nay, muốn huấn luyện thì ở lại, không muốn huấn luyện thì cút cho tôi, đừng làm mất mặt. Trần Gia nghiêm túc huấn luyện. Đằng sau quay một. Hai Tốt ngẩng đầu ứng ngận. Trung Hiếu. Anh Tứ Phúc Trung Hiếu. Sau này nói chuyện phải chú ý cách diễn đạt, quá khó nghe. Tôi nói gì không quan trọng, tôi chỉ là người làm lính. Mấy lời khó nghe để tôi nói, anh và nhịn dân làm người tốt. Có ý gì đóng vai xấu vai tốt à? Vậy cậu nên nói sớm để chúng tôi chuẩn bị. Nói gì thì chúng ta cũng phải coi chừng. Suy cho cùng cũng là đám người gió, chiều nào theo chiều đó, mượn cơ hội này chấn chỉnh bọn họ. Trung Hiếu, tôi thấy cậu cái gì cũng tốt nhưng quá đa nghi. Chúng ta nghi ngờ thì không dùng, đã dùng thì không nghi ngờ. Không thể chỉ dựa vào 20 mấy người chúng ta không phát động quần chúng, mà có thể đánh thiên hạ được. Không thể không tin ai như vậy. Tín nhiệm. Vì tin tưởng nên tôi mới ăn một vố đau đớn. Đúng rồi Trung Hiếu. Đội trưởng Triệu thật sự tức giận rồi. Cậu đi xin lỗi đi. Đúng là mấy tên đó đáng ghét. Nhưng cậu cũng nên bàn bạc với mọi người. Cậu như vậy là vi phạm kỷ luật. Tôi vi phạm kỷ luật gì? Toàn bộ là người của dân đoàn tra tấn Bắc Cung. Cũng là họ ném ra sau núi, liên quan gì đến tôi? Nhưng chẳng phải Đại Nhãn đã hỏi cậu sao? Tôi cũng đâu có nói là đồng ý hay không. Cậu xem. Lại dùng điệu bộ của đoàn trưởng. Chối bay chối biến chơi xấu phải không? Mấy ngày nay chị Nguyệt Nguyệt bận gì vậy? Chị Nguyệt Nguyệt rất lợi hại. Mới có 2 ngày đã huy động được người dân trong thôn, rồi chọn được vài phần tử tích cực chủ chốt, bồi dưỡng học tập. Chuẩn bị 1-2 ngày nữa, lại huy động thêm quần chúng xung quanh nữa. Ra ngoài thôn. Không phải chúng ta đã nói chỉ có thể vào, không thể ra sao? Đội công tác cũng không được hả? Ai cũng không được. Đoàn xe của địch sắp tới rồi, lỡ lộ ra phong thanh gì? Bọn chúng có phòng bị, binh lực của chúng ta không đủ để đánh lại. Cậu nói có lý. Trung Hiếu, chị Nguyệt Nguyệt đang ở từ đường. Cậu đi tìm chị ấy nói đi được. Tôi đi tìm chị ấy đây. Đúng rồi anh Tứ Phúc, lính canh phải trông chừng kỹ, phong tỏa nghiêm ngặt. Ai muốn ra ngoài phải thông báo cho đại đội. Biết rồi, cậu mau đi, đi nói chuyện đàng hoàng. Tôi biết rồi. Quân đội Trung Quốc, chúng ta dũng cảm tiến lên. Quân đội Trung Quốc, chúng ta dũng cảm tiến lên. Nhắm chuẩn kẻ địch, nhắm chuẩn kẻ địch. Tiêu diệt chúng, tiêu diệt chúng. Tiêu diệt chúng, tiêu diệt chúng. Xông lên. Mọi người hát rất tốt. Mọi người nhất định phải nghiêm túc nhớ bài hát này. Hơn nữa phải nghiêm túc làm theo kỷ luật của Đảng. Đảng Cộng sản, chúng ta được đội 5 công nông binh lãnh đạo, mới có thể từng bước thoát khỏi khốn cảnh. Pháp bảo để thắng lợi là gì? Tôi nghĩ rằng kỷ luật cứng rắn của quân đội chúng ta chính là pháp bảo để thắng lợi. Đây chính là bùa hộ mệnh của chúng ta, càng là pháp bảo để chúng ta nhận được sự ủng hộ của quần chúng. Đội trưởng Triệu, những điều khác tôi đều hiểu, nhưng chỉ chuyện ưu đãi tù binh, lẽ nào đối với bọn giặc giết người chúng ta cũng phải khách khí? Sao mọi người nói đúng không phải? Sao có thể khách khí với giặc? Đúng vậy, đám giặc đó chuyên hại người dựa vào đâu? Giết một tên ít đi, một tên phải, đúng đó đúng. Không thể khách khí với chúng. Tôi có thể hiểu được tâm trạng của mọi người, nói thật. Tôi cũng rất muốn băm lũ giặc ra từng mảnh. Nhưng mọi người bình tĩnh nghĩ lại. Chúng ta là gì? Chúng ta là Đảng Cộng sản 8 lộ quân. Đúng. Chúng ta là Đảng Cộng sản là 8 lộ quân. Nhưng trước hết chúng ta là người. Mọi người biết sự khác biệt giữa người và dã thú là gì không? Con người có nhân tính, có lương tri, biết thiện ác, biết đúng sai. Chúng ta khinh bỉ lũ giặc có hành vi mất nhân tính như dã thú. Cho nên chúng ta trên chiến trường nhất định phải dùng bạo lực để tiêu diệt chúng. Nhưng nếu như trước mặt chúng ta là kẻ địch đã buông súng và thương binh đã mất lực chiến đấu thì sao? Chúng ta cũng phải trăng đền trăng máu đền máu sao? Vì chúng ta và bọn giặc tàn bạo có gì khác đâu. Muốn chiến thắng bọn chúng, không chỉ là giết chúng trên chiến trường, nhưng còn phải đánh bại họ về mặt tinh thần và đạo đức. Mọi người nhất định phải tin, chính nghĩa sẽ chiến thắng tà ác. Chính nghĩa của chúng ta chắc chắn sẽ chiến thắng quân xâm lược tà ác. Hay hôm nay mọi người hát rất tốt, nhưng còn thiếu chút khí thế. Mọi người hãy về trước, ôn tập thật tốt, sáng mai chúng ta xuất phát. Đợi đã. Tôi trưởng Triệu, trước khi đoàn xe của địch tới, chúng ta phải phong tỏa tin tức. Nếu tin tức bị lộ,
rất có thể cuộc tấn công của chúng ta sẽ bẫy bại, càng có thể bị tập kích. Mọi người chú ý, đội 5 có kế hoạch tác chiến. Chúng ta tạm thời không thể ra khỏi thôn về đi. Mọi người về trước chuẩn bị tốt. Đợi mệnh lệnh rõ rõ đi thôi đi. Để tôi. Chị Nguyệt chị còn tức giận à? Chuyện đó không phải tôi làm, là mấy người đại nhãn bên dân đoàn làm, bọn họ tự quyết định. Thật sự không phải tôi, chị tin tôi đi, để tôi làm cho. Đưa cho tôi đi. Chị dâu. Chị dâu, tôi biết sai rồi. Đại nhãn có nói tôi biết chuyện này. Tôi không ngăn cản. Vi phạm kỷ luật của đội 5 chúng ta. Cũng phụ sự kỳ vọng của chính quỹ dành cho tôi. Nhưng không phải bọn họ đều là người Nhật sao? Cô nói xem lũ giặc tới Trung Quốc, có trên tay kẻ nào không có mấy mạng người đâu. Đây được coi là nợ máu trả máu cho dù giết người. Ngồi xuống. Ở đây. Cậu biết không? Thật ra cậu và Lập Tân rất giống nhau. Hai người đều là người có học thức, nhưng không hề nho nhã. Thật ra Lập Tân đã kể chuyện của cậu cho tôi rồi. Đó là lần đầu tiên tôi thấy anh ấy khóc. Không giống Lập Tân mà tôi biết nữa. Anh ấy thật sự rất lo cho cậu. Bởi vì cậu không biết cười, chưa bao giờ cười. Tôi càng chưa thấy cậu rơi lệ. Lúc đầu tôi không nghĩ vậy. Nhưng hôm đó tôi thấy cậu nói năng thô lỗ với trưởng thôn. Nhìn thấy cậu bẻ tay của người cầm đánh giày, trơ mắt nhìn hắn la hét thảm thiết. Hơn nữa, cậu còn để mặc dân đoàn tra tấn bất cung, ném người còn sống sờ sờ vào trong rừng. Tôi mới hiểu được nỗi lo âu của Lập Tân. Trong mắt cậu không là gì, chỉ có thù hận, chỉ có đẫm máu. Tôi thử hiểu cậu, hiểu nỗi khổ, lòng thù hận của cậu. Thật ra trong lòng mỗi người đều có mặt thiện và mặt ác. Nếu như chiến tranh bị chi phối bởi thú tính của con người, vậy chiến thắng sẽ luôn thuộc về người có lòng thiện lương. Bởi vì bọn họ có thể chiến thắng bản thân mình. Em trai, hãy hứa đừng để chiến tranh tàn khốc cắn nuốt lương tri của cậu. Đừng để thù hận che kín hai mắt của cậu. Được không? Xin lỗi chị Nguyệt tôi. Tôi biết rồi. Tôi tin cậu. Cái sân đó là trường học của thôn. Bên trong có trẻ em, trong thôn còn có mấy cô nhi trong chiến tranh, được trưởng thôn và bà con nhận nuôi. Có một đứa trẻ tên Tứ Bảo, người nhà chết hết rồi. Nhặt lại ném cậu bé vào ngôi nhà đang cháy. Đại nhãn đi qua ôm đứa bé từ đống lửa ra ngoài. Biết sữa chuột có thể trị bỏng. Đại nhãn và lão hai đào tất cả các hang chuột ở trong và ngoài thôn. Thật sự không ngờ con người Trần Đại Nhãn còn có thể làm được chuyện này. Chị xem, bình thường tay cậu ta luôn đeo nhẫn vàng, đâu có giống như đi lính. Vậy lúc cậu vào với đội 5,
Có phải binh sĩ đủ tiêu chuẩn không? Chúng ta phải có cách đặc biệt để xử lý vấn đề. Một người đàn ông như Đại Nhãn có khả năng thích đeo nhẫn à? Chị Nguyệt Nguyệt chị lại biết chuyện gì nữa rồi? Chị mới tới thôn có mấy ngày sao biết nhiều chuyện vậy? Tôi đây gọi là đi theo đường lối quần chúng. Chiếc nhẫn đó là cha của Đại Nhãn để lại cho cậu ấy. Đại Nhãn từ nhỏ đã theo cha đi khắp nơi bán ngựa, nhưng có lần gặp phải thổ phỉ. Cha của cậu ấy bị thổ phỉ đánh chết. Trước khi chết ông ấy vẫn không buông số vàng ông ấy dành dụm bấy lâu. Bởi vì ông ấy biết đó là mạng sống của cả nhà ông ấy. Cho nên trước lúc chết đã âm thầm giao vàng cho Đại Nhãn để cậu ấy quay về đổi tiền sống cùng mẹ cậu ấy. Sau khi Đại Nhãn trở về, làm vàng thành chiếc nhẫn luôn luôn đeo. Có nghèo khổ đến đâu cũng chưa bao giờ nghĩ đến chuyện bán nó, bởi vì cậu ấy biết đó là cha cậu ấy dùng mạng đổi lại. Tốt, hôm nay luyện tập rất tốt. Mọi người cũng mệt rồi, đi uống miếng nước nghỉ ngơi chút. Đi nghỉ ngơi một lát. Nghỉ ngơi một lát. Anh Hai Vân, anh kể tiếp chuyện tiểu thư sinh lấy được pháo đài đi. Đúng đó. Kể đi. Kẻ không công à? Nước đâu có nước. Có phải muốn mời thầy giáo tới dạy cát, cậu phải tiếp đãi chu đáo không? Nước tới đây, anh Hai Vân. Từ từ uống, từ từ thôi. Nói. Lần trước nói tới đâu rồi? Lần trước nói tới tiểu đoàn trưởng Nhậm vào pháo đài. Được. Không nói vong dài vào thẳng chương tiếp theo. Tiểu đoàn trưởng Nhậm của chúng ta với cái bụng bự, danh giáo đi thẳng tới pháo đài. Sau khi vào pháo đài, quét mắt một vòng, không nói nhiều quay đầu cho tên khốn Yamada. Liên hoàng bạc tai. Vậy không sợ bọn giặc nổi giận sao hắn dám? Ai dám nổi giận? Lần này người tác hắn đâu phải tiểu đoàn trưởng Nhậm của chúng ta, mà là đại tá Shinro, đội trưởng đội hiến binh của Nhật. Hơn một cấp có thể đè chết người. Đây là hơn bao nhiêu cấp? Chưa được bao lâu, chỉ trong chốc lát, đầu tinh khốn Yamada đó đã biến thành đầu heo. Mắt nổ đom đóm luôn. Không còn cách nào, phải liên tục nháy mắt với nhóc thư sinh. Trong lòng nói, giúp anh em một tay đi, chịu không nổi nữa, đau quá. Lúc này không đợi nhóc thư sinh nói, tiểu đoàn trưởng Nhậm đã chịu không nổi, hét lớn một tiếng vang như tiếng cồng chiên. Tám lộ khốn kiếp. Hay lắm, mắng cả tiếng Trung rồi tiếng Nhật. Còn không phải sao? Lũ giặc ngơ ngác không biết xảy ra chuyện gì, trông mong nhìn nhóc thư sinh của chúng ta đợi được giảng hòa. Cầm đầu là ai? Đừng ồn ào, điểm mấu chốt. Cầm đầu là nhóc thư sinh là cầm đầu đúng. Đây là biệt danh của các chiến hữu gọi nhóc thư sinh. Cậu ấy không phải người cầm đầu của chúng ta, sao phải?
Giá như có ngày chúng ta có thể gọi trưởng quan Trung là cầm đầu thì tốt rồi, có phải không các anh em phải? Chỉ tiếc là anh ấy không để chúng ta vào mắt. Đại nhãn cậu nói như vậy là không đúng rồi. Cậu đừng thấy Binh Tư nhóc thư sinh như vậy, thật ra là cậu ấy ngoài lạnh trong nóng. Không huấn luyện đi mà ở đây nói chi vậy?